Hello, xin chào các bạn đến với kênh Speed Review. Trong tập 220 của Thế giới Hoàn Mỹ, Vương Hy lựa chọn Thạch Hạo vào Thiên Thần Thư Viện khiến mọi người xung quanh vô cùng kinh ngạc, bởi đây là cơ hội biết bao người mơ ước, vậy mà Thạch Hạo lại từ chối thẳng thừng. Dù có hơi sững sờ, Vương Hy vẫn mỉm cười ngọt ngào và mời hắn thêm lần nữa, nhưng lần này Thạch Hạo còn thẳng thắn hơn, khẳng định bản thân đủ bản lĩnh vào học viện mà không cần dựa vào người khác. Điều này khiến đám đệ tử xôn xao, cho rằng hắn quá ngông cuồng và sẽ gặp rắc rối, nhưng Vương Hy lại tỏ ra hứng thú, muốn kiểm chứng thực lực của hắn và bất ngờ phát hiện Thạch Hạo đã tu thành 2 đạo tiên khí, khiến nàng vô cùng kinh ngạc và đánh giá hắn là nhân tài hiếm thấy. Khi cả hai đang giằng co, bỗng có tiếng ồn ào vang lên từ xa, Nguyên Thanh dẫn theo một thiếu niên bước vào thư viện. Vừa nhìn thấy, Thạch Hạo liền nổi giận vì Nguyên Thanh là kẻ từng hãm hại hắn suýt mất mạng tại Thái Sơ cổ đại, vậy mà nay vẫn ngang nhiên đưa người vào thư viện, rõ ràng có mưu đồ. Đúng lúc đó, trong thư viện vang lên giọng nói chất vấn Nguyên Thanh có biết mình đã phạm lỗi gì chưa, nhưng cũng có người khuyên hắn nên rời đi trước. Cảnh tượng này khiến lửa giận trong lòng Thạch Hạo bùng lên dữ dội, nghi ngờ Thiên Thần Thư Viện chẳng hề đơn giản và vào đó có khi còn bị ức hiếp. Vương Hy thấy Thạch Hạo nổi giận thì chủ động nhượng bộ, nói mời hắn đến luận đạo chứ không phải làm kẻ theo hầu, ý đồ như muốn giữ hắn bên mình để dần thu phục. Thạch Hạo suy nghĩ một lát, cảm thấy chẳng có gì phải sợ nên đã đồng ý. Sau đó, Vương Hy còn chọn thêm 2 người theo hầu, một nam một nữ, đều là cao thủ trong lĩnh vực thiên thần, khiến Thạch Hạo nhận ra nàng muốn tạo thế cạnh tranh giữa 3 người. Ngay cả công chúa Diêu Nguyệt cũng chú ý đến Thạch Hạo, tỏ ý hứng thú và nói sau này sẽ mời hắn luận đạo, khiến Thạch Hạo cảm thấy mọi việc càng lúc càng thú vị. Không ngờ mình lại vào Thiên Thần Thư Viện theo cách như vậy và đoán rằng những ngày tới sẽ chẳng yên ổn. Nhanh chóng, hắn được Vương Hy đưa đến động phủ Thanh Hy U Lâm, một nơi được xem là thánh địa tu hành với cổ dược khắp nơi, 10 mạch thần ngầm nuôi dưỡng và linh khí dồi dào. Dù cố tình thay đổi dung mạo để tránh bị nhận ra, Thạch Hạo vẫn thu hút ánh nhìn bởi thân phận người được Vương Hy đích thân chọn. Tại đây, Vương Hy giao cho Trần Nặc, một cao thủ đỉnh thiên thần, dẫn nhóm Thạch Hạo làm quen nơi tu luyện. Mỗi người được chọn một ngọn thần nhạc làm chỗ nghỉ, và khi đi dạo thấy chim thú nhởn nhơ, Thạch Hạo liền hỏi có thể săn bắt không, khiến Trần Nặc và Tô Lan sợ tái mặt, vội ngăn cản vì sợ đụng đến người khác. Sau khi chọn xong chỗ, mọi người quay về động phủ, nhưng Thạch Hạo thì chẳng màng tu luyện mà đi dạo. Nửa canh giờ sau, Trần Nặc và Tô Lan phát hiện hắn biến mất, cảm ứng không được khí tức nên hoảng hốt chạy đi tìm. Cuối cùng phát hiện cửa đá sâu trong động phủ đã mở, bên trong hào quang mờ ảo, Thạch Hạo đang ngồi thoải mái trên bệ đá tưởng là đài ngộ đạo, nhưng thực ra đó là giường của Vương Hy. Trần Nặc tức đến tím mặt, quát lớn, còn Tô Lan thì không biết nói gì. Thạch Hạo thì ngơ ngác, nói không biết và tưởng là đài ngộ đạo. Trần Nặc giận dữ dọa sẽ truy cứu chuyện này, thì bất ngờ bên ngoài vang lên tiếng hô lớn, có người lên giường của tiên tử Vương Hy, là do một nữ tử cố ý truyền tin cho mọi người nghe thấy, chính là Tề Lâm, bạn thân của công chúa Diêu Nguyệt và cũng là đệ tử chính thức của thư viện, vốn có mâu thuẫn với Vương Hy. Tin tức lập tức khiến bên ngoài náo loạn, Thạch Hạo quýnh quán khuyên đừng truyền tin sai nhưng không kịp, lo sợ nếu Vương Hy trở về biết chuyện thì không biết hậu quả sẽ ra sao. Cô ta rõ ràng đang cố tình thổi phồng mọi chuyện, mục đích là muốn làm khó dễ cho Vương Hy. Thạch Hạo trong lòng không khỏi nổi giận, thầm rủa, quả thật là đàn bà nham hiểm. Hắn thậm chí nghĩ nếu để mình tóm được, chắc chắn sẽ không bỏ qua. Bên ngoài động phủ, ngày càng có nhiều người kéo đến, ai cũng xì xào đoán xem kẻ nào lại dám chọc vào nhân vật như Vương Hy. Dù Trần Nặc và Tô Lan đã cố gắng giải thích, nhưng không ai chịu tin. Thạch Hạo trong động phủ đứng ngồi không yên, ý thức được chuyện lần này không đơn giản. Vương Hy là người mà không thể dễ dàng đắc tội, nếu nàng nổi giận thật, thì hậu quả khó mà lường được. Dẫu vậy, hắn cũng đã chuẩn bị tâm lý, nếu có nổ ra xung đột, thì cùng lắm liều mạng, dù gì hắn đến đây cũng không phải để làm người theo nàng, mà chỉ để tìm cơ hội tu hành và tranh thủ một ít tài nguyên tu luyện mà thôi. Tin tức lan truyền quá nhanh khiến thần viện trở nên hỗn loạn. Danh tiếng của Vương Hy vốn cao như mặt trời ban trưa, thiên tài tu luyện 3 luồng tiên khí, là hình mẫu trong mộng của vô số người. Vậy mà bây giờ lại xảy ra chuyện như thế, khiến ai cũng sốc nặng. Dù chưa xác minh, nhưng chỉ riêng việc tin đồn xuất hiện cũng đủ làm lung lay hình tượng. Tô Lan và Trần Nặc lo lắng khôn nguôi, biết rõ là Tề Lâm đứng sau giở trò, nhưng nếu tin đồn lan ra, danh tiếng của Vương Hy sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Khi Tô Lan đến đối chất, Tề Lâm vẫn làm bộ ngây thơ, nói chỉ đang kể lại sự thật, khiến người ta tức không chịu nổi. Sau đó, một nhóm đệ tử chính thức kéo đến, khí thế hung hăng, ép hỏi cho bằng được sự thật. Thạch Hạo đã tức giận đến cực điểm, biết mình bị gài bẫy, liền quát lên, mấy người cũng tin lời một ả như thế à? Đúng lúc ấy, một người trong nhóm thi triển thần thông khống chế tinh thần nhân chứng, buộc nàng nói thật. Kết quả lại là lời buộc tội khiến tất cả chết lặng, đúng, chính hắn nằm trên giường của tiên tử Vương Hy. Mọi người nghe xong đều không tin vào tai mình, có người thậm chí hoảng hốt đến mức ngã từ trên trời xuống. Trần Nặc và Tô Lan hết lời giải thích nhưng không ai nghe, tin đồn đã lan ra khắp nơi, mỗi lúc một méo mó. Kẻ thì nghi ngờ,
người lại giận dữ, có kẻ mắng Thạch Hạo là cóc ghẻ đòi ăn thiên nga, thậm chí còn có người dọa giết. Thạch Hạo không thể nhẫn nhịn được nữa, nhìn quanh rồi buông lạnh lùng, một đám ngu xuẩn. Không khí bỗng chốc như đông cứng lại, khiến ai nấy đều tức tối. Đúng lúc này, Vương Hi xuất hiện. Nàng đứng đó nhìn Thạch Hạo, ánh mắt lộ vẻ bất đắc dĩ lẫn phức tạp. Thực lòng nàng cũng cảm thấy khó xử, bởi sự việc đã bị đẩy đi quá xa. Nhìn thấy nàng trở về, đám đông lập tức hô hào đòi xử lý Thạch Hạo, kết tội hắn bôi nhọ nàng. Nhưng Thạch Hạo chỉ im lặng, ánh mắt sắc lạnh, trong lòng hiểu rõ đây là cái cớ để đám người kia kiếm chuyện. Vương Hi vẫn im lặng lắng nghe. Đúng lúc không khí căng thẳng lên cao, Thạch Hạo bất ngờ bước lên trước, hỏi một câu khiến ai nấy giật mình, giết bọn chúng ở đây, không sao chứ? Đám đệ tử lập tức nổi giận, cho rằng hắn ngông cuồng quá mức. Vương Hi vội nhắc rằng trong Thiên Thần Thư viện không cho phép đệ tử chính thức tùy tiện giết nhau. Nhưng Thạch Hạo chỉ nhún vai, đáp, ta đâu phải đệ tử chính thức, giết một hai tên chắc không sao. Câu này khiến cả hội trường nghẹn lời. Ngay lúc ấy, một hậu duệ của Thái Cổ Ma Hùng bước ra muốn dạy cho Thạch Hạo một bài học, nhưng hắn chẳng mảy may sợ hãi, còn quay sang hỏi Vương Hi, chân gấu này nhìn mập thế, ăn được không? Câu đùa đó khiến cả sân bãi ngớ người, còn Ma Hùng thì tức đến suýt xông lên cắn xé. Không khí căng như dây đàn, và sự hỗn loạn mới chỉ bắt đầu. Thạch Hạo đối mặt với một con ma hùng dữ tợn đang gầm lên lao tới, nhưng hắn dễ dàng né tránh và buông lời khiêu khích rằng nơi này không được giết hại khiến hắn cảm thấy nhàm chán. Con gấu tức giận đến run người nhưng lại không dám xông vào động phủ của Vương Hi, một nơi được xem là cấm địa. Trong khi mọi người còn đang bàn tán, Thạch Hạo thản nhiên bước vào, châm chọc đối thủ chẳng khác gì đám ruồi nhặn. Câu nói ấy khiến ma hùng phát điên, nhưng hắn lại tiếp tục chế nhạo rằng đánh nhau với loại như vậy chẳng có chút thành tựu nào. Đám đông giận sôi máu khi thấy hắn còn yêu cầu thù lao nếu muốn đấu. Cuối cùng, ma hùng mang ra một chiếc lò quý giá, Tử Phủ Dịch, nhưng vẫn bị Thạch Hạo chê bai là vô dụng. Dù vậy, hắn vẫn chấp nhận và chủ động lao ra, chỉ với một chiêu đã đánh bay đối phương khiến mọi người chết lặng. Không ngờ hắn chưa luyện tiên khí mà vẫn dễ dàng chiến thắng. Sau khi lấy Tử Phủ Dịch, Thạch Hạo lại hỏi ai muốn khiêu chiến tiếp, khiến cả sân im bặt. Tiếp theo là một con tê tê bạc đến đấu, mang theo cả pháp khí cường đại, nhưng Thạch Hạo đòi hỏi phải có thánh vật thì mới ra tay. Sau khi thấy huyết phượng hoàng được lấy ra, hắn mới tham chiến và nhanh chóng đánh bại đối thủ nhờ vào kỹ thuật và phản ứng siêu phàm. Càng lúc càng có nhiều người tới thách đấu, nhưng Thạch Hạo kiên quyết chỉ nhận huyết chân phượng làm điều kiện. Trong vòng 2 ngày, hắn thắng thêm 6 trận, thu được nhiều chiến lợi phẩm quý giá. Vương Hi theo dõi toàn bộ và ngày càng bất ngờ trước thực lực của Thạch Hạo. Nàng đề nghị hắn tham gia chiến trường tiên gia, nơi vô cùng nguy hiểm nhưng cũng ẩn chứa cơ hội. Nghe đến đó, Thạch Hạo hứng thú, liền đề nghị xem kinh văn tiên đạo và hứa sẽ giúp nàng tiêu diệt địch. Vương Hi đồng ý, còn cho hắn mượn nhiều kinh thư quý giá, trong đó có ghi chép về cách luyện thể bằng huyết chân phượng. Thạch Hạo nghiêm túc nghiên cứu, suy tính cải tiến phương pháp tu luyện. Sau đó, Vương Hi còn hào phóng trao tặng hắn cả 6 phần huyết chân phượng, đồng thời sai người đi lấy dược thảo phù hợp để hỗ trợ hắn tu luyện. 10 ngày sau, Thạch Hạo bế quan và thành công đột phá, khiến đóa hoa đại đạo thứ 2 rực sáng, đánh dấu bước tiến lớn trên con đường tu luyện. Thạch Hạo cảm nhận được tu vi tăng tiến đáng kể sau lần rèn luyện vừa rồi, nhưng lại có chút thất vọng vì kỳ tích không xuất hiện như trước. Cậu đoán có lẽ lượng phượng huyết lần này không đủ, chưa đạt đến mức cải tạo toàn thân như mong muốn. Tuy nhiên, rất nhanh sau đó, cậu cũng tự trấn an, cho rằng bản thân đã quá tham lam. Vương Hi tới thông báo rằng chuyến đi đến chiến trường tiên vực tạm thời hoãn lại để thư viện chuẩn bị chu đáo hơn, vì hành trình này cực kỳ quan trọng và có thể rất nguy hiểm. Thạch Hạo bông đùa, không sợ chết sạch à? Thì được đáp lại rằng mọi thứ đã có phương án. Cảm thấy nhàn rỗi vô vị, cậu nảy ra ý định đi khiêu chiến thêm vài người, kiếm thêm chút phượng huyết làm tài nguyên tu luyện. Cậu tìm đến Tô Lan và Trần Nặc hỏi xem trong thư viện còn ai sở hữu phượng huyết để giao lưu trao đổi. Hai người lập tức cảnh giác, vì trước đó Thạch Hạo đã nhiều lần dùng chiêu trò để đoạt phượng huyết người khác, giờ lại muốn tái diễn. Thạch Hạo thản nhiên nói chỉ là thân thiện học hỏi, tiện thể kiếm phần thưởng để có động lực tu hành. Tô Lan và Trần Nặc tức đến nghẹn lời, cảnh báo đừng gây chuyện nữa. Đột nhiên Thạch Hạo nhớ đến Tề Linh, người từng gây hiểu lầm khiến cậu bị vu liên quan đến Vương Hi, và quyết định dạy dỗ cô ta một trận để rửa sạch tiếng oan. Hai người kia lo lắng vì Tề Linh là bạn thân của công chúa Giao Nguyệt, một nhân vật nổi tiếng đáng gờm, nhưng Thạch Hạo viện lý do đang ra mặt thay Vương Hi nên họ cũng đành đi theo. Khi tới nơi, Thạch Hạo lập tức thách đấu và chỉ trong chớp mắt đã đánh bại Tề Linh, khiến cô ta trọng thương, còn bị tịch thu 4 bình phượng huyết. Thậm chí, cậu còn mời Tô Lan và Trần Nặc đến ăn tiệc nướng, nấu luôn tọa kỵ của đối thủ. Cả hai vừa bất lực vừa buồn cười, nghĩ rằng Tề Linh nói năng bừa bãi trước đó nên gặp báo ứng cũng là chuyện đương nhiên. Sau đó, Thạch Hạo muốn đến dò xét những nhân vật tên tuổi như Lục Đà và Phong Hành Thiên, khiến Tô Lan và Trần Nặc giật mình tưởng cậu muốn gây chuyện lớn. Nhưng Thạch Hạo chỉ lượn quanh động phủ họ, giải thích là giúp Vương Hi quan sát thực lực địch thủ. Cuối cùng,
Thạch Hạo nói muốn xem mặt một người, hậu nhân của Nguyên Thanh, tức Nguyên Phong. Hai người đi cùng liền lo rằng cậu lại gây họa, nhưng Thạch Hạo giả bộ ngây thơ, bảo chỉ đến nhìn thôi. Nào ngờ thật sự đụng mặt Nguyên Phong, một người mặc giáp bạc, ánh mắt sắc bén đầy khiêu khích. Tưởng Thạch Hạo sẽ lập tức động thủ, nhưng cậu lại quay người bỏ đi khiến mọi người ngơ ngác. Lý do là Nguyên Phong chỉ vừa nhập học, chưa thức tỉnh huyết mạch mạnh mẽ, giao chiến lúc này chỉ lãng phí thời gian. Dù ngoài mặt tỏ vẻ dửng dưng, nhưng trong lòng Thạch Hạo đã ngầm định sẽ xử lý đối phương tại chiến trường tiên vực để đáp lễ Nguyên Thanh. Nguyên Phong thì không bỏ cuộc, đuổi theo đòi chiến, còn chấp nhận quy tắc kẻ thua phải dâng máu quý. Thạch Hạo từ chối ngay vì không muốn lộ thực lực trước công chúng, cũng không muốn vô tình chuốc lấy phiền toái. Nhưng Nguyên Phong cố tình kích động, viện cớ lấy lại danh dự cho đệ tử chính thống. Dù vậy, Thạch Hạo chẳng buồn để ý, định rời đi thì Nguyên Phong chủ động ra tay. Cả hai giao đấu, dù không dùng toàn lực, Thạch Hạo vẫn dễ dàng áp chế đối phương. Nguyên Phong dốc toàn lực, vận dụng cả hai luồng tiên khí nhưng vẫn lép vế. Thạch Hạo nhân lúc đó đưa Tô Lan và Trần Nặc rời đi, để lại Nguyên Phong hối tiếc vì không hành động dứt khoát hơn. Đúng lúc đó, tin tức từ thư viện truyền tới, mọi người đã được phép tiến vào chiến trường tiên vực. Toàn học viện chấn động, cao thủ tứ phương đều sục sôi chuẩn bị lên đường. Thạch Hạo và Vương Hy vốn đã chờ đợi ngày này từ lâu. Những tên tuổi như Lục Đà, Phong Hành Thiên, Công chúa Giao Nguyệt, Huyền Côn cũng bắt đầu khởi hành, ai nấy đều mong tìm được cơ duyên lớn. Người ta đồn rằng nếu thể hiện nổi bật tại chiến trường đó, có thể sẽ được ban tặng thánh thư từ tiên tộc, thậm chí có cơ hội chạm tay vào tiên khí cổ xưa. Không khí sục sôi, một chiến hạm màu vàng khổng lồ đã đậu sẵn trong học viện chờ chở nhóm thiên tài đến nơi định mệnh. Trên bon tàu, Thạch Hạo nhìn thấy không ít gương mặt quen thuộc như Ma Nữ, Tào Vũ Sinh, Trường Cung Diễn, Thỏ Nhỏ, Thanh Y, nhưng vẫn giữ khoảng cách, bởi hắn biết một khi bước vào chiến trường, máu sẽ đổ, và hắn không muốn kéo người thân thiết vào vòng xoáy sát phạt. Chiến hạm dần cất cánh, bay về phía cổ địa xa xôi. Dưới ánh mặt trời rực cháy, mọi người nhìn xuống núi sông trùng điệp bên dưới, trong lòng rạo rực chờ đón một hành trình sinh tử sắp mở ra. Thạch Hạo thầm nghĩ đại chiến sắp bắt đầu. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.